cần rồi. Cứ nấu gì đó, không nên cứ nấu gì đó. Thì cái này là món gì? Món kho. Món kho. Kho nè, sáng luôn nè. Tại thấy có cà nèm này nè. Bông cà nèm á. Nè, đu đủ lực. Đu đủ lực lát ăn sống. Bông cà nèm. Rau đắng ngon nè, đặt rau đắng. Rau đắng. Đây là ngày hội ăn rau. Không đi biển. Thịt cá hoài. Long đi biển đây. Hôm nay ăn rau. Mua thêm một bó. Dạ có mẹ. Ngày hội ăn rau đúng luôn. Bạn nó có tiêu ngon. Nam bông này là giải độc luôn. Nó chấm muối ăn cũng ngon cho nó bà nói xào muối ớt mẹ rồi ăn với cải nồi với củ sắn cuốn vô. Bữa nay thử thách ăn bông đu đủ. Bà chịu nổi không? Chắc có người nào ăn nổi không gì. Nghe nó đắng dữ lắm á. Những người đó không, đi ra ngoài lại thì chịu nhậu đúng không? Thì nó biết là thèm chịu nhậu nè. Nói anh này lỡ mua mồi rồi. Rủ từ sau. Giờ tuần sau hả? Đi ra chỗ bán luôn nè. Không bán đồ mới hay đi bán đồ cũ vậy? Mới. Đồ mới mà. Mắm ngon ha, mắm này. Này là nấu mắm ra nước đúng không? Rồi sao cái củ nghệ cứu này không đập vào đó, đập vào đó. Dập ra hả? Giờ cho nó nhừ ra mình vớt ra hả? Cái quy trình này là giống hồi bữa đó mình lượt lấy nước á. Xong đây xài xả hớ bây giờ đổ nó qua. Hôm nay có em bé không có được xài ớt. Chỉ xả tỏi thôi. Nó hồi bữa nó còn lâu ha, cái này nấu coi chưa gì nó tan hết. Ủa đợt gì dưới mua lên hả? Mua lên như bữa nó mua 2-3 kg gì đó là để dành ăn từ từ gì đó. Mắm bạc tử chi nổi tiếng lắm. Cái màu nó ngon, nó tròn, nó không có bị đen. Nó có đen phải không? Bữa mắm kia ăn cho đốc nó đen quá. Cái này nấu kẹo kẹo thôi, tại vì nấu mắm ăn với cơm. Mắm kho.
sôi rồi nè. Bây giờ mình luộc ra. Ấm nó Vàng đẹp ghê không? tan hết thịt rồi nè. Mình luộc. Ăn đi chặt luôn. Từ nhảy xuống. Nói như mình thêm nước mình nấu tiếp. Thêm nước đi. Đậm. Đậm đặc Ngon đặc quá. Rồi. Ngủ nó quanh đây. Thơm quá, thơm rồi. Rồi tới bụng rồi đó. Trời mưa mà ăn món này thì thôi rồi luôn. Giờ đây nguyên liệu ăn với mắm nha cả nhà. Lát mình đổ cái này vô trong nồi mắm luôn. Có khổ qua nè, cà nè, đậu đũa. Đó. Còn rau trắng rồi. Rồi rau mình sẽ ăn chấm với mắm, cà tím, con miên điển. Mùa này là đang mùa nước ở miền Tây nên có con miên điển nè. Miên điển ở dưới nhà của em dễ nó hái lên đó. Keo neo, cái keo neo hoặc là cây tai tượng tùy địa phương họ kêu. Với mình thì kêu bằng tai tượng. Cái này ăn mắm rồi ăn chấm cá kho rồi cũng ngon. Hẹ, rau đắng. Cái này là bông súng. Đó, mấy cái đồ để ăn với mắm nè. Rồi sôi rồi là xuống đây. Thôi giờ tắt lửa chứ đi ông gì, hay tôi lựa qua ăn cái hả? Lựa qua cái này đi. Hoặc là để cho nó ra nước luôn không? Thôi tắt lửa đi ông gì, tắt lửa đi để tôi lựa qua ăn cái. Trời ơi, Cẩn thận nha. Để ơi. cái mỏ ăn chầu là khỏi ăn mắm được luôn á. Cái mỏ chậu một đầu xỉa thuốc quậy lên cho ông gì. Tắt lửa rồi mà này là quậy rồi. Đây nè. Để đi đưa cái lượt đây. Lượt thấy cầm nha. Rồi. Sắc hồng quá trời. Đây là sát hết. Cái này cây này nằm đây. Được rồi, nấu vừa vừa thôi, ăn có một buổi rồi. Đây. Rồi, nước mắm đã sôi. Giờ mình sẽ bỏ thịt và cá vô. Nguyên liệu gồm có cá hú, thịt ba rọi, tép. Bây giờ mình bỏ tép vô trước đi. Ôi, bỏ ba dội. Bỏ ba rọi hả? Nó lâu rồi. Bây giờ mình bỏ ba rọi vô trước nha. Cái đầu cá thì nó cũng hơi cứng nên để lâu lâu một chút.
Sau khi nó sôi thì mình sẽ bỏ tiếp tép với lại cuối cùng là cái hú. Okay, giờ nước sôi rồi mình bỏ tép vô nha cả nhà. Tép vô. Bỏ rau củ rồi vô đi sẵn dọn nha luôn không gì? Thôi đợi Viễn về ra ăn luôn. Viễn nó sắp về chưa? Sắp rồi. Khoảng đi tìm cơm rồi gần. Rồi bỏ cái cha rồi vô luôn. Bỏ cà với hủ ăn vô không gì? Đặc lắm mà không gì? Thấy là đậm đà lắm đó. Cho nó sôi lên đi rồi liêm liếm nha. Rau bỏ sau cùng đi cho nó đừng có rụt quá. Hả? Rau bỏ sau cùng nó vừa chín ăn nó ngon. Rồi thôi. Rồi đợi nó sôi một cái nữa là mình để rau vô. Rồi có mình liêm liếm nữa được rồi. Mắm này cũng vừa ăn lắm không gì? Đậm miếng đường cho nó dịu đâu được rồi. Hấp dẫn à. Mắm vừa ăn luôn. Để đường là được rồi phải không? Bây giờ mình thả Rồi, cái rau vô. Mắm ngon. Ngày mưa có nồi này ăn là thôi rồi. Gà. Bây giờ nó đặc quá, lát mình ăn tới đâu mình thả thêm tới đó nha. Sao nó mềm không? Không đâu, mấy cái này nó cũng cứng lắm. Giờ thả vô là tắt rồi. Lát chiên miếng chả cá cho mấy con nó ăn. Ăn mấy cái này nó non không? Không ăn được. Dọn lát mình ăn tới đâu mình thả thêm vô. Đặc quá. Thiếu nước này, thêm nước. Làm lỏng quá, không có ngon, lát chấm rau nấu đặc đặc vậy cho nó đậm đà. Trễ rồi, 2 giờ trưa rồi. Rồi xin mời cả nhà nha. Cả nhà ăn cơm lẩu mắm nha. Hôm nay ăn cơm lẩu mắm. Bỏ rau đắng vô hả? Ăn gì bỏ vô chứ. Ít thôi, từ từ. Dặn lửa nhỏ lên chút em. Mấy đứa nhỏ nãy hút người 2 tô phải không? Nghe tin đồn. Mong trời nào. Chiều nhậu rồi nên ráng ăn mấy cái rau củ cho hết đi. Rồi ok. Bảo ăn nữa hả bà? Cơm không anh? Cho ăn cơm chứ. Thêm lẩu mắm rồi. Mắm kho. Mắm kho. Thêm mắm kho. Mình ớt rồi. Mấy cái ớt xanh. Ngon quá. Vừa ăn đúng không? Vừa ăn đó, mắm này lạ.
Ngon ha. Ừ, ngon quá. Dạ ăn con ơi. Hôm những ăn với bẻ. Đậu với dâu con. Không hết về đâu, nên mẹ không có về đâu. Giờ này ăn là tới chiều mua con gì nhà gì đó, cái gì không đi về hả? Giờ tính không đi về, về chút đó. Tối về tối về. Tự nhiên không em đi về. Tôm, mua tôm người nhỏ, cái nấu cháo ngọt rồi. Ừ. Bữa ăn rau. Tép cái cơm gì? Tép. Không súng. Món cái anh máy ăn thịt hơn cá. Ừ. Món này ăn thịt ngon. Xong hết rồi. Ừ. Hết Không rồi. rồi. Đẩy hoài bị lỗi hay gì á. Phải không? Cứ hiện cái bảng nó lên hoài không đi. Bụng. Ăn ngon. Ừ. Nay bạn không ăn cái đầu hả hả? Bông biển. Rồi mình ăn lại bông biển ha. Ừ. Bông biển thêm không? Ừ. Nãy mẹ nghe em nói con ăn tới 2 con này luôn đúng không? Quá dữ luôn, ngon quá ha. Hả? Phải không? Phải đúng rồi, sáng như mẹ pha sô đó. Sáng uống cà phê sữa không nhóc? Hay quá à. Thôi má pha cho con uống thì có. Đồng đã chào các bạn đi Đồng. Chào đi kìa. Chào các bạn ông bà đi. Sao nãy con ăn con không giới thiệu con hả? Có không? Uống nâu biết nhiều. Ừ. Uống nâu mặn với ngọt với nhiều. Chậm mặn quá. Mới gì? Cái gì mà... Trời, qua còn mắc quá vậy. Như Lan mà nó bán hàng ngày mà. Mà em nhìn con rồi bởi tôi nghĩ đúng sống rồi. Đúng nấu luôn. Cái này nó quậy. Ừ, bông biển ngon quá. Bông biển ngon. Mẹ, cái cục một tím là gì vậy?
cái ông gì mà ông gì mà là cái chồng của Bà Ken hả? không, lớn tuổi đó mà đợt mà dắt con về Bình Phước định đúng rồi, chồng của bả không? Chồng bả bán đồ mà. Không, như là làm bánh cho Như Lan hay sao á. Ai? Chồng bà Liễn á. Ừ. Tấn á hả? Đúng rồi. Đợt đi về Bình Phước hỏi con nhỏ nào đó là ổng kể á. Muốn làm bánh giao cho Như Lan á. Cái đồ ăn mà lấy làm gì? Mấy này là thuốc rồi. Nó dở nước sôi xíu thôi. Thôi, chào cả nhà. Không chọn. Rồi, chào cả nhà nha. Hẹn cả nhà vào một clip khác. Bye bye.